Chào mọi người, rất vui được đồng hành cùng anh chị em nhà nông và tất cả những ai đang say mê với hệ sinh thái đất đai trong bài mổ xẻ chuyên sâu ngày hôm nay. Mọi người biết không, canh tác nông nghiệp chưa bao giờ là một câu chuyện dễ dàng, đặc biệt là khi chúng ta luôn phải đối mặt với một kẻ thù thầm lặng nhưng cực kỳ tàn độc giấu mặt dưới lòng đất. Đó chính là sự suy thoái của đất đai và những mầm bệnh gây thối rễ, xỉ mủ, vàng lá. Hàng thập kỷ qua, chúng ta đã đổ không biết bao nhiêu tiền của để đối phó với chúng. Ngày nay, khoa học vi sinh đã mang đến cho nhà nông chúng ta những vũ khí sinh học tuyệt vời để bảo vệ cây trồng một cách bền vững. Thế nhưng, cứ hễ nhắc đến vi sinh là đi kèm với đó lại là vô vàn bối rối, những câu hỏi chưa có lời giải đáp thỏa đáng về cách vận hành, cách phối trộn sao cho đúng chuẩn nhất để không bị mất tiền oan. Và bài giải thích hôm nay sinh ra chính là để tháo gỡ hoàn toàn những khúc mắc đó. Nào, trước khi đi sâu vào khoa học, mọi người hãy thử hình dung một bức tranh vô cùng quen thuộc như thế này nhé. Chắc hẳn ai trong chúng ta làm vườn cũng từng trải qua. Cứ thử tưởng tượng xem, một buổi sáng sớm, mọi người đang đứng trước một phi nước tưới gốc dung tích 200 lít. Trên tay trái mọi người là một gói bột màu xanh chứa nấm đối kháng trico, còn trên tay phải là một gói bột chứa vi khuẩn có lợi Bacillus. Cả hai gói này đều được các nhà khoa học, các chuyên gia quảng cáo rầm rộ là những vệ sĩ tối thượng cho hệ rễ cây trồng. Mọi chuyện nghe rất êm xuôi cho đến ngay tại cái khoảnh khắc mọi người chuẩn bị xé bao đổ cả hai gói bột này vào chung cái phi nước đó. Tự nhiên, một sự khựng lại, một nỗi phân vân tột độ hiện lên trong đầu. Chết dở, hai con vi sinh này bón chung vào một phi nước thì có cắn nhau chết không nhỉ? Trộn chung liệu có làm mất sạch tác dụng của cả hai, biến hàng triệu đồng tiền phân thuốc của mình thành một phi nước lã vô thưởng vô phạt hay không? Tôi dám chắc đây không phải là nỗi lo của riêng ai đâu. Đây thực sự là một thắc mắc mang tính sống còn đối với bất kỳ nhà nông nào đang khao khát bảo vệ hệ rễ cây trồng bằng con đường sinh học thay vì phụ thuộc vào hóa chất độc hại. Vậy thì, để giải quyết dứt điểm bề bộn này, giúp mọi người tự tin pha trộn mà không phải lo nghĩ, lộ trình bài mổ xẻ hôm nay của chúng ta sẽ đi qua 6 phần cực kỳ rõ ràng. Thứ nhất, sự phân vân khi trộn. Thứ hai, sức mạnh của nấm trichomon. Thứ ba, bản chất của vi khuẩn Bacillus. Thứ tư, lá trắng sinh học kép. Thứ năm, những sai lầm chết người khi dùng vi sinh. Và cuối cùng, phác đồ trộn chuẩn kỹ thuật. Điểm dừng chân đầu tiên của chúng ta. Phần 1, sự phân vân khi trộn. Chắc mọi người cũng nhận ra nền nông nghiệp của chúng ta đang trong một giai đoạn chuyển giao mang tính lịch sử. Chúng ta đang dần từ bỏ những loại thuốc bảo vệ thực vật hóa học sặc sụa mùi độc hại để chuyển sang sử dụng các chế phẩm sinh học an toàn, bền vững cho đất và cho chính sức khỏe của người nông dân. Thế nhưng, rào cản lớn nhất lại nằm ở chính bản chất vô hình của các chế phẩm này. Vì sinh vật thì mắt thường làm sao mà nhìn thấy được, đúng không ạ? Và theo bản năng, tâm lý con người thường nghĩ rằng một núi làm sao có thể có hai hổ. Nếu mình đưa hai sinh vật phàm ăn mạnh mẽ vào cùng một cái phi nước chật hẹp, liệu chúng có sinh ra phản ứng cạnh tranh sinh tồn không? Liệu con nấm có tiết ra chất độc để triệt tiêu con vi khuẩn, hay con vi khuẩn có ăn thịt con nấm không? Sự hiểu lầm tai hại về một cuộc chiến tranh sinh học ngay trong thùng phi này đã cản trở rất nhiều nhà nông tiếp cận với sức mạnh tối đa của hệ vi sinh vật đất. Chúng ta sợ sai nên chúng ta không dám kết hợp. Vậy thì hãy cùng tôi đập tan nỗi sợ đó nhé. Chúng ta bước sang phần 2, sức mạnh của nấm đối kháng trico. Để hiểu rõ xem chúng có cắn nhau không, trước tiên chúng ta bắt buộc phải đặt từng loài lên bằng mổ xẻ khoa học. Đại diện đầu tiên, một cái tên quá quen thuộc, nấm đối kháng trico. Về bản chất, đây là một loài thực vật bậc thấp, được giới khoa học mệnh danh là thợ săn nấm bệnh cư khôi nhất của thế giới ngầm dưới lòng đất. Chỗ này thú vị lắm này mọi người, cách thức mà gã thợ săn này hạ gục con mồi diễn ra vô cùng ly kỳ. Khi sợi nấm trico phát hiện ra mục tiêu, ví dụ như các mầm bệnh gây thối rễ, lở cổ rễ hay xì mủ trên thân cây, chúng sẽ lập tức sinh sôi với tốc độ kinh hoàng. Sợi nấm trico vươn ra, bám lấy và quấn chặt lấy kẻ thù giống hệt như cách một con trăng khổng lồ siết chặt con mồi vậy. Ngay lúc đó, đòn chí mạng được tung ra, chúng tiết ra các men sinh học phân giải vách tế bào. Mọi người cứ hiểu nôm na, các men sinh học này hoạt động giống như một loại axit chuyên dụng cực mạnh, hòa tan lớp vỏ bọc cứng cáp của nấm bệnh, làm chúng thủng lỗ chỗ, rò rỉ dịch tế bào. Rồi sau đó trico thông thả hút sạch chất dinh dưỡng bên trong. Một cơ chế ký sinh và săn mồi chủ động, lạnh lùng, tàn nhẫn với nấm bệnh nhưng lại cực kỳ tuyệt vời cho cây trồng của chúng ta. Nhưng nếu mọi người nghĩ nấm đối kháng trico chỉ là một gã sát thủ đánh đấm vô tình, thì mọi người nhầm to rồi. Chức năng thứ hai của chúng mới thực sự là món quà vô giá cho nền nông nghiệp. Chúng chính là những công nhân vệ sinh mẫn cán nhất của đất đai. Sau khi đã no nê với việc săn diệt nấm bệnh, nấm trico sẽ quay sang làm nhiệm vụ dọn dẹp nhà cửa. Cơ thể chúng sở hữu khả năng tiết ra một lượng khổng lồ men phân giải chất xơ. Nhờ đó chúng có thể nhai nghiền cành khô, lá mục, xác bã thực vật, rơm rạ hay thậm chí là các loại rác nông nghiệp như vỏ bưởi, cỏ khô cứng đầu nhất. Đi qua hệ thống tiêu hóa của trico, toàn bộ lượng rác hữu cơ cồng kềnh thô ráp này sẽ được ủ mềm và chuyển hóa thành chất mùn tơi xốp, đen nhánh, cực kỳ giàu dinh dưỡng. Cái chất mùn này nó xốp như bọt biển vậy, giúp đất giữ ẩm, thoáng khí.
Có thể nói, nấm trico đã âm thầm trả lại sự sống cho những vùng đất vốn dĩ đã chai sạn, bạc màu vì thói quen lạm dụng phân bón hóa học trong suốt nhiều năm ròng rã. Tuy nhiên, mọi người cần nhớ kỹ một điều. Vì bản chất là nấm, nên trico rất cần độ ẩm ổn định, đất tơi xốp thoáng khí và đặc biệt ưa thích môi trường đất chua nhẹ đến trung tính. Đất mà quá phèn hoặc quá khô nứt nẻ là chúng bỏ cuộc ngay. Chà, nấm trico hay là dày, thế còn người bạn đồng hành của nó thì sao? Chúng ta cùng chuyển sang phần 3, bản chất của vi khuẩn Bacillus. Tạm rời khỏi vương quốc của loài nấm, chúng ta sẽ thu nhỏ góc nhìn lại hàng nghìn lần để bước sang một không gian khác, thế giới siêu hiển vi của vi khuẩn có lợi Bacillus. Khác biệt lớn nhất làm nên tên tuổi lẫy lừng của loài vi khuẩn đơn bào này trên toàn thế giới chính là khả năng sinh tồn vượt mọi ranh giới. Mọi người có nhớ tôi vừa nói nấm trico chịu hạn, chịu phèn rất kém không? Nhưng vi khuẩn Bacillus thì hoàn toàn trái ngược. Khi môi trường trở nên khắc nghiệt cùng cực, nước bốc hơi sạch xanh xanh, nhiệt độ ngoài trời nóng như đổ lửa, hay đất chuyển sang chua phèn nặng nề, các loài nấm thông thường chắc chắn sẽ suy yếu và chết dần. Nhưng Bacillus thì ung dung tự tại. Tại sao vậy? Bởi vì chúng có một siêu năng lực, tự đúc cho mình những chiếc kén sắt cách nhiệt mang tên bào tử bọc xếp bền nhiệt. Lớp vỏ bọc bằng protein siêu bền này giống như một bộ đồ phi hành gia, cho phép vi khuẩn thu mình lại, chìm vào giấc ngủ đông sâu thẳm, an toàn vượt qua cái nắng cháy da cháy thịt hay cơn hạn hán kéo dài hàng tháng trời. Và sự kỳ diệu nằm ở chỗ, ngay khi những giọt mưa đầu tiên rơi xuống, hay khi chúng ta tưới nước mang độ ẩm quay lại, những chiếc kén bọc giáp đó sẽ lập tức bung mở, vi khuẩn thức giấc, phục hồi nhanh chóng và tiếp tục sinh sôi với một mật độ khổng lồ để làm việc. Vậy công việc thực sự của vi khuẩn có lợi Bacillus là gì khi chúng thức dậy? Nếu Trico là một thợ săn nấm cơ bắp, thì Bacillus đích thị là một dược sĩ đại tài kiêm luôn vai trò kỹ sư kiến tạo. Đầu tiên, vi khuẩn Bacillus sẽ tiết ra vô số các chất kháng sinh tự nhiên để bao bọc chặt chẽ quanh vùng rễ non. Cái màng sinh học này sẽ diệt trừ thẳng tay các loại vi khuẩn gây bệnh thối nhũn nguy hiểm mà nấm Trico đôi khi bỏ sót. Tuyệt vời hơn nữa, đây mới là điều ăn tiền này mọi người. Chúng sở hữu các loại men có thể bẻ gãy các liên kết hóa học cực kỳ cứng đầu dưới đất. Ở đất canh tác lâu năm, phân lân mọi người bón xuống thường bị phản ứng với sắt, nhôm tạo thành các cục cặn cứng ngắc, rễ cây không tài nào hút được. Cây thì cứ thiếu lân, mà đất thì lại thừa lân. Lúc này, Bacillus sẽ đóng vai trò giải phóng lân bị khóa, hòa tan chúng ra thành dạng rễ tiêu, đút tật miệng cho rễ cây ăn. Và chưa dừng lại ở đó đâu, vi khuẩn Bacillus còn hoạt động như một liều thuốc tăng lực cực mạnh cho cây khi liên tục tiết ra chất kích thích mọc rễ tơ tự nhiên. Nhờ có cái loại hormone sinh trưởng tuyệt vời này, hệ rễ tơ trắng xó của cây trồng sẽ bung ra tua tủa, vươn dài, đâm sâu vào lòng đất để hút nước và dinh dưỡng dồi dào. Nhìn bộ rễ bung ra trắng muốt, nhà nông nào mà không mê cơ chứ? Giờ thì chúng ta cùng tiến đến phần quan trọng nhất, phần 4, lá chắn sinh học kép. Đã đến lúc chúng ta gộp hai nguồn sức mạnh khủng khiếp này lại để đưa ra lời phán quyết cuối cùng cho nỗi lo sợ bên cạnh phi nước ở đầu chương trình. Có pha trộn nấm và vi khuẩn tưới chung được không? Tôi xin khẳng định lại, gạch trên bôi đậm bằng mực đỏ cho mọi người luôn. Điểm mấu chốt là đây, đời nào cũng nên dùng chung và bắt buộc phải dùng chung để đạt hiệu quả cao nhất. Khoa học đã chứng minh vô cùng rõ ràng, nấm Trico và vi khuẩn Bacillus thuộc hai vương quốc hoàn toàn khác biệt về cấu trúc tế bào, kích cỡ, khẩu phần thức ăn và không gian sinh tồn. Cứ như một anh sống ở trên rừng, một anh sống dưới biển vậy. Vì chúng không hề trùng lặp về vị trí sinh thái, chúng tuyệt đối không cạnh tranh thức ăn của nhau, không tranh giành chỗ ở của nhau và dĩ nhiên, chúng không bao giờ tiết chết độc để tiêu diệt lẫn nhau. Mối quan hệ của chúng không phải là triệt tiêu mà là cộng sinh hỗ trợ. Hãy nhìn vào sự phân công lao động này của tự nhiên, mọi người sẽ thấy nó thực sự tinh vi và tuyệt diệu đến mức nào. Giống hệt như sự kết hợp hoàn hảo giữa không quân và hải quân vậy. Về mặt tiêu diệt mầm bệnh, trong khi nấm Trico là lính bộ binh chuyên đi săn các loại nấm gây thối rễ có kích thước lớn, thì vi khuẩn Bacillus lại là đội đặc nhiệm hóa học, rải kháng sinh để tiêu diệt sạch sẽ các ổ vi khuẩn thối nhũn ngầm. Ở khía cạnh cải tạo đất đai, Trico nhận trách nhiệm dọn dẹp các loại rác hữu cơ thô kệch công kênh để biến thành mùn xốp, còn Bacillus lại chuyên tâm làm nhà hóa học, lo nhiệm vụ giải phóng lân bị khóa mác. Đối với sự phát triển của hệ rễ, Trico đóng vai trò là người lao công dọn sạch mầm bệnh trong môi trường xung quanh, tạo đường quang mây tạnh. Ngay lúc đó, Bacillus đóng vai trò bác sĩ kích rễ, tiêm chất kích thích để rễ non đâm ra trắng muốt. Chúng bù đắp hoàn toàn những lỗ hổng của nhau một cách không thể ăn ý hơn. Sự đan xen hoàn hảo không tì vết này tạo ra một vòng tròn bảo vệ khép kín, dựng lên một lá chắn sinh học kép cực kỳ kiên cố mà mầm bệnh không thể xuyên thủng. Việc chúng ta mạnh dạn kết hợp chúng lại trong cùng một lần tưới sẽ mang đến sức mạnh bảo vệ bộ rễ lên tới 100%. Gần như không có một loại mầm bệnh thông thường nào, dù là nấm hay vi khuẩn có hại, có thể dễ dàng lọt qua được cả hai lớp phòng ngự dày đặc này. Pha chung vào phi nước không những không làm mất tác dụng, không hề gây lãng phí, mà ngược lại, nó còn tạo ra một hiệu ứng cộng hưởng bùng nổ, nâng tầm sức khỏe và khả năng chống chịu của vườn cây lên một đẳng cấp hoàn toàn mới. Đây chính xác là lý do vì sao, trong các hội thảo nông nghiệp hiện đại,
Giới khoa học và các chuyên gia hàng đầu luôn luôn khuyến cáo bà con nông dân nên ưu tiên sử dụng các chế phẩm sinh học tích hợp sẵn cả hai thành phần vi sinh vật này. Tuy nhiên, nói đi cũng phải nói lại, cứ không phải ném vi sinh xuống đất là xong đâu mọi người. Chúng ta bước sang phần 5, những sai lầm chết người khi dùng vi sinh. Mọi người phải luôn khắc cốt ghi tâm điều này. Sở hữu trong tay vũ khí tốt nhất không đồng nghĩa với việc mọi người sẽ luôn giành chiến thắng trên đồng ruộng. Nếu nhà nông mình đã cất công áp dụng lá chắn sinh học kép, tốn tiền mua vi sinh xịn mà rễ cây vẫn thối, lá vẫn vàng khè, thì nguyên nhân cốt lõi chắc chắn 100% nằm ở thói quen thao tác và canh tác sai lầm. Xin hãy đặc biệt cảnh giác với những sai lầm chí mạng sau đây vì nó diễn ra mỗi ngày trên các mảnh vườn. Đầu tiên, tai hại nhất là thói quen tiện tay. Đang phà phì thuốc trừ bệnh hóa học gốc đồng hoặc gốc lưu huỳnh để trị nấm, thấy còn gói vi sinh cũng xé ra đổ chung vào cho tiện công tưới. Mọi người ơi, hóa chất gốc đồng là thuốc sát khuẩn phổ rộng cực mạnh. Mọi người đổ vào là nó thiêu đụi toàn bộ nấm trigoco và vi khuẩn ngay trong lồng phi nước trước khi kịp tưới ra đất. Tưới thứ nước đó xuống chỉ tốn tiền. Sai lầm thứ hai là thói quen trộn chung vi sinh với vôi bột tươi đậm đặc. Vôi tươi khi gặp nước nó sinh nhiệt độ cực cao, có thể lên tới 80-90 độ C. Đưa vi sinh vào đó chẳng khác nào luộc chín sống chúng nó cả. Sai lầm thứ ba, rải thẳng một vi sinh trần trụi trên mặt đất đang khô cằn nứt nẻ, nắng gắt chiếu thẳng vào. Bao tử nấm trigoco gặp nắng gắt tia cực tím chiếu thẳng thì chết cháy khô héo chỉ trong một nốt nhạc. Và cuối cùng, một sai lầm về mặt tư duy bón phân. Bón vi sinh vào nền đất trống rỗng, vô cơ, sạch bách cỏ và hoàn toàn thiếu vắng chất hữu cơ. Vi sinh vật cũng là sinh vật sống, chúng cần thức ăn. Đất không có phân chuồng, không có rác hữu cơ rơm rạ thì lấy gì cho trigoco nhai? Lấy gì cho bacillus sống? Đưa chúng xuống môi trường đó, chúng sẽ tự nhiên chết đói hàng loạt. Vậy phải làm sao cho chuẩn đấy? Chuyển ngay sang phần 6, phát đồ phối trộn và tưới gốc chuẩn kỹ thuật. Để tránh lặp lại những thảm kịch lãng phí tiền bạc và công sức như trên, chúng ta cần tuân thủ nghiêm ngặt một quy trình thao tác chuẩn mực, an toàn tuyệt đối. Hãy làm theo 4 bước đơn giản sau. Bước đầu tiên, hãy luôn bắt đầu với một cái phi 200 lít chứa nguồn nước sạch. Nhấn mạnh là nước sạch nhé, không nhiễm phèn chua nặng, không lấy nước ao tù ô nhiễm và tuyệt đối không dính cặn tùng dưa của thuốc diệt cỏ hay thuốc sâu trong phi. Bước thứ hai, nhẹ nhàng bổ sung lượng bột nấm Trichoderma và vi khuẩn Bacillus theo đúng liều lượng hướng dẫn trên bao bì. Bí quyết nhỏ ở đây là mọi người nên ngâm trước hai loại bột này vào xô nước nhỏ chừng 1 đến 2 giờ đồng hồ. Thao tác này giúp bào tử vi sinh ngầm nước được đánh thức mạnh mẽ trước khi xả ra phi lớn. Bước 3, đây mới là bước quyết định thành bại. Hãy hòa trộn dung dịch vi sinh này cùng với phần chuồn hoài một dạng nước hoặc tốt nhất là pha chung với chất mùn humic. Mọi người biết vì sao không? Thao tác này tương đương với việc mọi người cung cấp gói lương thực dự trữ, tạo ra một môi trường nền cực kỳ giàu thức ăn để vi sinh bám vào và sinh sôi ngay khi vừa tiếp đất. Bước cuối cùng, tưới đẫm cái hỗn hợp dinh dưỡng vi sinh này quanh vùng gốc cây, nhớ là theo hình chiếu của tán lá nhé. Và sau khi tưới xong, nhớ giữ ẩm mặt đất bằng rơm rạ hoặc cỏ cắt ngắn, đảm bảo độ ẩm để vi sinh từ từ thẩm thấu sâu xuống toàn bộ tầng rễ, bắt đầu công cuộc bảo vệ và kiến tạo. Khoa học kỹ thuật là thế, nhưng chọn đúng thời điểm để xuống tiền cũng quan trọng không kém. Thời điểm vàng để áp dụng phác đồ lá chắn kép này chính là vào đầu mùa mưa. Đây là lúc vườn cây cần được vệ sinh sạch sẽ mặt bằng để phòng ngừa các ổ mầm bệnh lưu cữu dưới đất bùn khát trôi theo dòng nước mưa. Hoặc một thời điểm cực kỳ quan trọng khác, đó là áp dụng vào các chu kỳ phục hồi rễ sau khi mọi người vừa thu hoạch trái xong. Lúc đó, cây mang trái đã kiệt sức, bộ rễ tổn thương, trầy xước. Việc thả ngay một đội quân vi sinh tinh nhuệ vào lúc này sẽ tạo ra một tấm áo giáp bảo vệ kịp thời, phong tỏa mọi ngã đường xâm nhập của đám nấm bệnh thối rễ xì mủ rực trơ. Đồng thời, lượng hormone từ Bacillus sẽ nhanh chóng kích thích rễ tơ mới bung ra trắng xóa, giúp cây háu ăn trở lại, lấy lại sinh khí cho toàn bộ thân cành để chuẩn bị cho mùa vụ tiếp theo. Xuyên suốt toàn bộ các tư liệu khoa học từ đầu chương trình tới giờ, cộng với kinh nghiệm thực chiến dạn dày từ những bậc thầy canh tác sinh học, có một triết lý cốt lõi được đúc kết lại vô cùng ngắn gọn, nhưng nó bao hàm toàn bộ sức mạnh vĩ đại của tự nhiên. Nấm dọn nhà diệt nấm lớn, vi khuẩn kích rễ mở khóa lân, dùng chung là đỉnh cao. Triết lý một mạc này đã chính thức đập tan mọi hoài nghi, mọi nỗi sợ vô cớ của chúng ta bấy lâu nay bên cạnh chiếc phi nước. Nó khẳng định một chân lý rằng sự đa dạng của sinh thái học không phải là sự cạnh tranh triệt tiêu lẫn nhau, mà là sự cộng sinh, cộng hưởng để tạo nên một sức sống mãnh liệt nhất, phong thành nhất cho đất đai. Hai sinh ngược vô hình, vô cùng nhỏ bé này, khi đứng cạnh nhau, không hề bài xích, mà lại hoàn thiện bức tranh của một nền nông nghiệp tri thức, an toàn và bền vững. Khi chúng ta đi đến những giây phút cuối cùng của bài mổ xẻ chuyên sâu ngày hôm nay, có một câu hỏi mang tính bước ngoặt tôi muốn đặt ra cho tất cả anh chị em, những ai đang ngày đêm gắn bó với đồng ruộng. Liệu đã đến lúc chúng ta cứ mãi nhắm mắt làm ngơ, chấp nhận để mặc nền đất ngày càng suy kiệt, để bộ rễ cây trồng không một người phòng vệ trước sự tàn phá của hóa chất lạm dụng và mầm bệnh với quanh? Hay, ngay tại thời điểm này,
chính là thời khắc quyết định để chúng ta thay đổi tư duy, mạnh dạn triển khai lá chắn sinh học kép tối thượng cho những vụ mùa bội thu an toàn sắp tới. Tương lai của sức khỏe đất đai thực sự nằm trọn vẹn trong quyết định pha trộn ở chiếc phi 200 lít của mọi người đấy. Hãy nghiên cứu thật kỹ, áp dụng đúng chuẩn kỹ thuật, đừng mắc phải những sai lầm ngớ ngẩn, và sau đó hãy lùi lại để tự nhiên làm nốt phần việc kỳ diệu còn lại của nó. Mong rằng thông qua chương trình hôm nay, mọi người đã bỏ túi thêm cho mình những kiến thức khoa học về đất đai thực sự giá trị. Nếu mọi người thấy bài phân tích này hữu ích, đừng ngần ngại đăng ký kênh và chia sẻ trải nghiệm thực tế của vườn nhà mình ở phần bình luận nhé. Chúc mọi người luôn có một hệ sinh thái nông nghiệp khỏe mạnh, vững bền và những vụ mùa trĩu quả. Xin chào và hẹn gặp lại ở những bài mổ xẻ tiếp theo.